Do to thế này mà công ty chỉ có mình tôi đi khảo sát thôi à? À, tôi tên Lâm Tiểu Mạn, là nghiên cứu sinh trường điện ảnh, giờ cũng phải đi quay video ngắn kiếm sống đây. Nhiệm vụ công việc hôm nay, tìm kiếm thập niên 80, năm 1983. Cô cười thật ngọt ngào, ăn uống gì mà lại để ở đâu thế này? Sao tôi lại thay quần áo rồi? Năm 1983, chẳng lẽ tôi xuyên không rồi? Anh làm cái gì đấy? Dẫm lên chân tôi 3 lần rồi đấy, không phải, anh là ai? Anh đang ở đâu thế? Anh bị sao thế? Nói năng nhảm nhí gì vậy? Ai nói nhảm chứ? Tôi vừa mới khảo sát ở nông trường quốc doanh xong. Anh không sốt chứ? Anh ngốc à? Đầu anh. Triệu Đại Bưu chết rồi. Triệu Đại Bưu là ai? Lại đây, lại đây. 41. Triệu Đại Bưu. Trông cô 2 tháng trước uống say rồi ngã xuống hố phân chết rồi. Xong đời, vớt lên nhìn chẳng ra hình người nữa. Này Đại Bưu, tối nay anh nhẹ tay chút nhé. Đừng để chị dâu kêu to quá, hàng xóm không ngủ được đấy. Được, anh nói nhiều quá. Tối nay Đại Bưu cố gắng lên, sang năm phấn đấu cho tôi làm cha đỡ đầu nhé. Được, đảm bảo hết sức. Ký ức của nguyên chủ. Cô ấy bị bán cho một gã độc thân hơn 40 tuổi, chỉ vì 500 đồng tiền sính lễ. Ôi mẹ ơi, vợ tôi xinh quá đi. Hì hì. Thế còn anh là ai? Tôi á, quan hệ của chúng ta là gì nhỉ? Khô. Hì hì. Tôi tên Lộ Dã, đang. Anh đang theo đuổi tôi à? Tôi theo đuổi cô. Tôi thấy hình như mình cũng không tệ lắm nhỉ? Nghe thấy gì chưa? Ơ kìa, hì hì, Cái đó ôi. Chào nhé. Còn giả vờ cái gì nữa? Tôi thấy anh lâu rồi, một người anh em của tôi vừa mới từ Quảng Đông về. Chỉ học được mỗi câu tiếng Quảng đó thôi à? Ơi. Cô em ở đâu tới thế? Chào cô, tôi tên Tề Minh, bạn thân nhất của Lộ Dã. Thật không trách người ta chuyện không thành, mẹ kiếp, chúng ta uống chút đi, tôi uống chết anh luôn. Lâm Tiểu Mạn, lại đây. Đồ không biết xấu hổ này. Tôi mới đi có mấy ngày thôi đấy, cô đã chạy ra đây câu dẫn đàn ông rồi à? Cô còn biết xấu hổ không hả? Đó là anh trai tôi. Ván quan tài còn chưa lạnh đâu đấy, đã mặc áo hoa ra đây là lơi rồi. Nhìn cái bộ dạng cô như con bướm hoa ấy, 2 hôm trước thấy hết rồi. Cô ở đầu làng chui vào rừng nhỏ với một thằng đàn ông, đồ lăng loàn, bảo sao mặc đồ lẳng lơ thế, người lăng loàn không phải là anh sao? Nói bậy bạ. Không phải, chồng tôi vừa mới mất. Anh khóc còn hăng hơn cả tôi đấy. Sao thế, chui rừng nhỏ này sinh tình cảm rồi à? Anh muốn xuống đó bồi táng cho anh ta à? Anh đừng có ở đây mà nói nhảm nữa. Tôi nói nhảm hồi nào? Cái bụng này của cô mấy tháng rồi? Chồng cô đi trấn trên mua đồ Tết rồi. Sao thế, đứa bé này cô mang thai từ trên trời rơi xuống à? Anh đừng có mà nói bậy. Này, đại trụ. Sao anh đột nhiên quay về thế, lại nói chuyện gãy rồi à? Tôi đi bộ xuyên đêm qua núi về đấy, bụng cô bị sao thế? Anh đừng nghe anh ta nói bậy, anh ta vu khống tôi đấy, về nhà rồi nói cho rõ ràng. Ôi, anh Xuân. Có chuyện gì thì nói, đừng động tay động chân, tôi đánh chết chúng nó. Lâm Tiểu Mạn, bớt giả vờ đi, sổ tiết kiệm đâu? 500 đồng đấy, đó là tiền của nhà họ Triệu chúng tôi, cô dựa vào cái gì mà giữ trong túi? Triệu Tiểu Bưu này, anh trai anh vừa mới chết, anh đã nhảy dựng lên rồi, đây là nơi công cộng. Không phải giường nhà anh đâu, anh tránh ra chỗ khác đi, tôi nói chuyện với chị dâu tôi, liên quan gì đến anh là cái thá gì chứ? Tôi nói cho anh biết, đừng tưởng anh là người nổi tiếng ở xưởng dầu là tôi sợ anh chắc, mẹ kiếp, anh tưởng chị dâu tôi cũng lâu rồi nhỉ, cái tâm tư đó của anh, trong xưởng ai mà không biết chứ, lúc anh tôi còn sống, anh đã bám lấy chị ấy rồi, giờ anh tôi đi rồi, 2 người công khai rồi phải không? Anh em, chuyện gì thế, đừng nói chuyện gì nữa, giải quyết xong chuyện này rồi tính tiếp, mẹ kiếp, kệ anh. Tôi nói này, anh em đều là người Đông Bắc cả. Đang yên đang lành, anh là cái thá gì chứ? Tôi nói cho anh biết. Chà, củ hành này giàu có ghê nhỉ.
Mẹ kiếp, anh làm cái gì đấy? Ngoài ra, đừng tưởng anh gọi vài thằng đàn ông tới là có thể giở trò lưu manh. Hôm nay cái sổ tiết kiệm này, cô đưa cũng phải đưa, không đưa cũng phải đưa, không đưa thì sao nào? Sổ tiết kiệm ở đây. Tôi giữ lại có ích, gửi vào rồi à? Sổ tiết kiệm trong tay cô, ở chỗ anh trai cô à? Anh trai anh chết rồi, tôi treo rồi, sổ tiết kiệm ở trong tay anh ta, chôn theo quan tài rồi. Nhưng tôi nói cho anh biết nhé, lúc Triệu Đại Bưu còn sống, 3 ngày 2 bữa lại đánh tôi, giờ vết thương trên người tôi còn chưa lành đây này. Tôi gả vào nhà họ Triệu các người, chưa tiêu một xu nào. 500 đồng đó của Triệu Đại Bưu là để dành cho anh ta dùng. Còn nữa, không chỉ 500 đồng này đâu, các người còn nợ tôi đấy. Phí tổn thất tinh thần, phí thuốc men cút đi. Đồ tiện nhân, cô gả vào nhà chúng tôi, ăn đồ nhà chúng tôi, uống đồ nhà chúng tôi, còn đòi tiền chúng tôi, cô có biết xấu hổ không hả? Cô đúng là muốn khắc chết chính mình. Còn muốn chiếm gia sản nữa. Mọi người phân xử giúp tôi với. Người phụ nữ này gả vào nhà họ Triệu chúng tôi 3 năm. Đến một quả trứng cũng không đẻ được, còn khắc chết anh trai tôi. Giờ còn ra ngoài lang nhăng với thằng đàn ông khác, còn muốn tống tiền nhà chúng tôi. Mọi người nói xem cô ta làm thế có phải là người không? Ôi anh ơi! Anh mở mắt ra nhìn đi. Anh chết ngoan quá. Thực ra sổ tiết kiệm ở đó, không sao cả. Không cần đưa cho anh ta. Thế cô muốn làm thế nào? Ôi, cái loại người này ấy mà. Tìm thấy cũng vô ích. Này, Triệu Tiểu Bưu, giờ tôi cho anh 2 lựa chọn. Một, anh ôm di ảnh anh trai anh. Cút khỏi đây cho tôi. Đưa mẹ anh đến nhà tôi. Sau đó chúng ta đến văn phòng xưởng. Tính toán sổ sách cho rõ ràng. Tính toán cái gì chứ? Cô đưa sổ tiết kiệm cho tôi là xong chuyện rồi. Hay, tôi cầm sổ tiết kiệm đến văn phòng xưởng. Tôi sẽ nói với họ, sổ tiết kiệm và tiền gửi của Triệu Đại Bưu quyên góp cho xưởng. Cô không lấy được một xu đâu, cô dám à? Anh xem tôi có dám không? Đồ tiện nhân này. Đó là tiền của nhà họ Triệu chúng tôi. Tôi nghe thấy gì thế này? Anh ơi, Lộ Dã đánh tôi kìa. Anh ơi, anh của em ơi. Không diễn nữa, mẹ kiếp, tôi nghe đây. Mẹ ơi, con có lỗi với mẹ. Tôi bỏ cuộc rồi. Thế là anh nhìn thằng đó cũng được đấy. Cút sang một bên đi. Này, nói đi, ai động thủ trước? Lão Mạch, anh ta động thủ trước. Thôi, được rồi, Triệu Tiểu Bưu, Lộ Dã và Lâm Tiểu Mạn. 3 người các người theo tôi đến văn phòng xưởng ngay. Chủ nhiệm Tôn, tôi cái gì? Cô Lâm Tiểu Mạn, cô là công nhân tạm thời của xưởng, dẫn đầu đánh nhau gây rối. Cô có muốn làm nữa không hả chủ nhiệm Tôn? Triệu Bưu động thủ trước. Chúng tôi chỉ là tự vệ chính đáng thôi. Lộ Dã, tôi biết cậu là cốt cán của xưởng, nhưng cậu tự nhìn xem hôm nay ra nông nỗi nào rồi, động tĩnh lớn thế này, cả xưởng trưởng cũng kinh động rồi. Các người theo tôi đến văn phòng xưởng ngay. Ơ kìa, chủ nhiệm Tôn, anh nhìn xem đánh nhau thế này, thôi bỏ qua đi, cho tôi chút mặt mũi. Anh là ai? Ôi, tôi tên Tề Minh, vừa từ Quảng Đông về. Lộ Dã là anh em của tôi. Anh là cái dạng gì chứ? Đây là chuyện trong xưởng chúng tôi. Người ngoài như anh xen vào làm gì? Đi làm việc của anh đi, tôi đi làm việc của tôi đây. Anh biết đang mắng ai không đấy? Bố anh là ai tôi không biết, nhưng anh phải biết xưởng chúng tôi có quy định của xưởng. Mẹ kiếp, Triệu Tiểu Bưu đánh nhau gây rối, tình tiết cực kỳ nghiêm trọng, phạt lưu xưởng theo dõi 3 tháng. Dựa vào cái gì chứ? Chủ nhiệm, anh ta động thủ trước mà. Nói thêm một câu nữa, đuổi việc ngay lập tức. Sửa, tôi sửa, đáng đời anh. Lộ Dã, cậu là cốt cán của đội bảo vệ chúng ta, biết luật mà còn phạm luật, đánh nhau à? Phạt 1 tháng kiểm điểm. Đợi đến đại hội của xưởng thì kiểm điểm trước mọi người. Nói cái gì? Còn cô nữa, Lâm Tiểu Mạn, công nhân tạm thời của xưởng chúng ta, là người tham gia đánh nhau gây rối. Hơn nữa sau khi chồng cô qua đời, không xử lý thỏa đáng tranh chấp tài sản gia đình, gây ra sự kiện công cộng lớn như vậy. Giờ xưởng quyết định đuổi việc cô, thực hiện ngay hôm nay. Không phải, chủ nhiệm Tôn, tôi tự vệ chính đáng mà. Tôi, Lâm Tiểu Mạn, cô có oan ức thì có thể đi kiện, nhưng quyết định của xưởng là như vậy, không thay đổi được. Ngày mai đi làm thủ tục thôi việc đi. Tôi tan rồi, đáng đời. Cút đi. Ôi, mẹ kiếp. Xin lỗi nhé. Không giữ được thăng bằng à? Thôi bỏ đi. Bản thân anh còn ra nông nỗi này. À, không sao, thực ra tôi đã nghĩ từ lâu rồi, cả đời này cứ phải làm việc trong xưởng mãi, cũng không phải là chuyện hay. Ôi chà. Không phải,
Chân anh bị sao thế? Tôi không sao, vừa nãy ở trong đó bị chạo một chút. Ôi, tôi thấy rồi, đừng mà, giữa thanh thiên bạch nhật. Được rồi, về nhà rồi nói tiếp thôi, thả tôi xuống. Đừng lề mề nữa. Sưng lên thế này rồi mà còn bảo không sao. Tôi về nhà đáp thuốc là được, về thôi. Cô về đâu chứ? Nhà họ Triệu như thế, cô còn về được sao? Hình như tôi đúng là không nhà để về thật. Ở chỗ tôi đi. Nam nữ độc thân sao ở chung được? Thế cô định làm sao? Cô lại đi bộ về à? Cô đi đến sáng cũng không về được đâu. Thôi được rồi, tôi đi lấy khăn mát cho cô, đắp cho cô một chút. Lại đây nào. Người đàn ông này cũng đẹp trai thật. Sao tim mình lại đập nhanh thế này? Anh nhìn cái gì thế? Tôi có nhìn gì đâu. Cô nói xem cô tính cái gì thế? Tôi tính cái gì chứ? Tôi có thể nhìn cô gái nhỏ như cô bị nhiều gã đàn ông bắt nạt thế à? Anh bị đình chỉ công tác rồi, anh còn quản tôi làm gì chứ? Đình chỉ thì sao chứ? Để tôi đi rót nước nóng cho cô. Mẹ kiếp, cô là đứa ngốc à? Vừa mới đun xong chắc chắn là nóng đấy. Tôi thổi cho, chân cô cảm thấy thế nào? Cũng được. Được rồi, ngủ sớm đi. Tôi ra đằng kia trải đệm ngủ đây, tối nay ngủ sớm nhé. Tề Minh hẹn sáng mai uống rượu đấy. Quảng Đông nơi đó tốt lắm. Cho đến đó cũng kiếm được tiền. Đi Quảng Đông bao lâu? Khoảng nửa năm, tôi chuẩn bị. Còn định mở sạp bán quần áo. Chuẩn bị làm ăn ở đó, đúng rồi. Tìm tôi nhé, chậm thôi, chậm thôi. Tiền đây, cầm lấy mà dùng đi Hùng đại. Ý anh là sao? Hai người không phải không làm nữa à? Kiếm cái thứ đó. Trong xưởng kiếm được mấy chục đồng thôi à? Anh phải giống anh em chứ. Tự làm kinh doanh phải không? Anh cũng cần vốn, anh coi thường tôi à? Là tôi có gì coi thường anh chứ? Chúng ta lớn lên cùng nhau, tôi coi thường anh thật đấy, ôi chao. Cái này cho anh em kiếm tiền. Coi như tôi cho anh mượn được không? Coi như tôi góp vốn được không? À, anh còn giả vờ với tôi à? Được. Anh em, tiền này tôi nhận. Nhưng tôi có một điều kiện, anh nói đi. Anh nhìn xem, Tiểu Mạn mất việc rồi. Tiền này tôi định đầu tư cho cô ấy. Để cô ấy mở một cửa hàng, anh nói đúng không? Ôi mẹ ơi, anh nói chuyện này. Anh em, vợ chồng chẳng phải một nhà sao? Nói gì thế, tôi còn chưa đồng ý đâu. Nào, chị dâu, người một nhà cả, cạn ly. Nào, chị dâu, tôi kính chị. Là Hải, hiểu rồi, 1.000 đồng vào năm 1983, đây là một số tiền khổng lồ đấy. Tề Minh này không hổ danh là người từ Quảng Đông về, ra tay thật hào phóng, dù sao tôi cũng là người xuyên không từ thế kỷ 21 tới, đây chẳng phải là toàn bộ là biển xanh sao? Này, anh biết tại sao tôi từ Quảng Đông về không? Tại sao thế? Tôi nói cho anh nghe, anh không được nói với người khác đâu đấy. Ôi mẹ ơi, miệng tôi kín nhất rồi, nhanh lên đi, anh nghiên cứu cái gì? Tôi còn không hiểu anh à, nhưng anh là anh em tốt của tôi. Tôi bắt buộc phải nói cho anh biết. Anh em à, tôi lại để ý một cô gái ở Quảng Đông rồi. Hì hì, nhưng mà người ta là nhà làm kinh doanh ở Quảng Đông. Coi thường người Đông Bắc chúng ta. Một chàng trai Đông Bắc như tôi lên đó, ai tôi cũng không quen. Toàn dựa vào bản thân. Tôi không xứng với người ta. Anh em, anh có kiến thức, có bản lĩnh. Không ai có thể coi thường anh được. Anh đấy. Lớn thế này lần đầu tiên khen ba anh đấy. Uống rượu đi. Lại đây, lại đây. Đại ca, tôi nói cho anh nghe, tuyệt đối không thể. Lần này chuẩn bị ở lại Quảng Đông rồi. Không về nữa. Tôi đón mẹ tôi về đó. Đến lúc đó anh đừng đến thăm tôi. Quyết định rồi, hạ quyết tâm rồi. Được, anh em. Quảng Đông tốt hơn nơi chúng ta phát triển. Lại đây, uống một ngụm. Biết bao nhiêu, đã chiều chuộng anh hơn 30 năm rồi. Chỉ có anh là người duy nhất không nghĩ thông được.
Tôi không nỡ xa anh mà. Thì, anh nói xem anh 30 tuổi đầu rồi, anh khóc cái gì chứ? Anh nói anh quản tôi không cần. Tôi chỉ có một người anh em là anh thôi. Tôi không muốn đi Quảng Châu. Tôi muốn ở Đông Bắc. Tôi muốn mang cho anh một đoạn. Tôi mệt quá. Tôi không muốn đi. Thế nào? Tôi cũng có được rồi. À. Ôi đau, anh còn biết đau à? Thế anh nhét chân vào chậu của tôi làm gì? Gần đây thiếu nước thật đấy. Nhà máy nước đang sửa chữa, cả khu nhà đều dùng. Đủ tàn nhẫn, tôi thích. Anh nói xem anh tính cái gì chứ? Tôi tận mắt thấy cô góa phụ đó lẻn vào phòng cô ta. Cái quái gì thế? Thật không thấy xấu hổ à? Hơn nữa trong khu gia đình xưởng dầu này, danh tiếng tôi không tốt. Anh nói xem anh, dáng người lại đẹp, gương mặt cũng đoan chính. Hơn nữa còn là công nhân chính thức của xưởng dầu. Anh tìm cô gái nào mà chẳng được. Cảm ơn nhé, những vì sao đêm qua. Anh đừng ồn ào nữa, người ta có chủ rồi. Tinh không? À, anh nói gì? Ôi, tôi đi ngang qua thôi. Nếu tôi nghe thấy bên ngoài có tin đồn, tôi bẻ gãy chân chồng các người đấy. Sao vẫn chưa về nhỉ? Điều này quá không khoa học. Tôi rõ ràng đã mơ thấy tòa nhà văn phòng rồi, vị trí làm việc cũng thấy rồi, chẳng lẽ không về được thật sao? Sao không ăn cơm? Đây cũng gọi là cơm à? Có rau có cháo. Còn có bánh bao ngô, sao lại không gọi là cơm chứ? Đó là do cô chưa được ăn đồ ngon thôi, thế cái gì mới gọi là ngon? Lẩu, trà sữa, đồ nướng, bánh kem, bánh bao nhỏ. Ôi mẹ ơi, cả bộ này không phải là cái gì lẩu, đồ nướng cô nói đấy chứ? Tôi biết cái gì đó. Còn những cái khác là cái gì? À, nói anh cũng không hiểu đâu. Họ Lộ kia, ra đây cho tôi. Gọi con dâu tôi ra đây. Ra đây. Ai đây? Đứng trước cửa nhà tôi ồn ào cái gì thế? Lâm Tiểu Mạn, cô đúng là đồ yêu tinh. Con trai tôi mới đi được mấy ngày hả? Đã dám lên giường với thằng đàn ông khác rồi. Nhà họ Triệu chúng tôi ở bên đó. Đúng là anh trai mới đi được mấy ngày. Anh ta ôi, tôi còn thấy xấu hổ thay cho anh ta đấy. Không phải, anh em, khẩu vị của anh cũng tạp nhỉ. Ván quan tài của anh trai tôi còn chưa lạnh đâu đấy. Thấy chưa, tôi đã nói rồi mà. Cô ta sớm đã lăng nhăng với thằng đàn ông khác rồi, còn lấy tôi ra làm bia đỡ đạn. Tôi nhổ vào. Đúng là đồ tiện nhân, cô ơi ơi. Chị dâu, tôi nói với chị một chuyện chính sự. Trong sổ tiết kiệm của anh trai tôi còn 500 đồng đấy. Cô bớt giả vờ đi. Mau đưa tiền ra đây. Đúng vậy. Số tiền con trai tôi vất vả tích góp 3 năm, chắc chắn là đang ở chỗ cô rồi. Mau đưa ra đây. Hôm nay nếu không đưa tiền, tôi chết ở đây cho xem, để mọi người nhìn xem cô đúng là kẻ sát nhân. Thật là phiền phức, phiền chết đi được. Thật hay giả đấy. Được, các người cứ ở đây đợi tôi. Đợi đấy. Ôi, mẹ kiếp. Cô chết mẹ không sao chứ? Đồ lẳng lơ này. Tôi là mẹ chồng cô làm cái gì thế? Mau đi, được, cô mau cứu chúng tôi đi. Chính con yêu tinh này đã hủy hoại gia sản nhà chúng tôi, nó không cho tôi sống mà. Sổ tiết kiệm, sổ hộ khẩu đều ở đây. Hôm nay tôi sẽ nói rõ trước mặt đội bảo vệ và hàng xóm. Tôi nói thẳng ra luôn, tiền này tôi có thể đưa. Nhưng sổ hộ khẩu này tôi nhất định phải chuyển đi, từ hôm nay trở đi.
Tôi, Lâm Tiểu Mạn và các người không còn quan hệ gì nữa. Ai cũng đừng làm phiền ai, sống chết không qua lại với nhau. Đồng chí, tôi với tư cách là vợ của Triệu Đại Bưu, có phải có quyền phân chia tài sản vợ chồng không? Chỉ có 500 đồng thôi, có phải tôi có thể chia được không? Nhưng hôm nay, tôi không lấy một xu. 500, thật sự là 500 sao? Giả vờ cái gì chứ? Không lấy thì thôi, đỡ tốn nước bọt. Giả vờ cái gì chứ? Ở đây không nhà không tiền. Tôi xem cô góa phụ này trụ được mấy ngày, đi thôi. Này, các người đừng nhìn nữa, đừng nhìn nữa, giải tán đi. Ôi chào. Mặc bộ đồ này trông đẹp thật đấy. Nhưng mà tiền của cô cũng mất rồi, nhà cũng không còn. Sao chuyện này cô định tính sao? Tôi muốn giành lại tất cả những gì đã mất. Cũng không có sốt mà. Cô ngốc à? Số tiền đó là do cô tự đưa ra mà, cô giành lại cái gì chứ? À. Anh Lộ, anh muốn làm gì thế? Có chuyện gì thì nói, đừng làm cái bộ dạng đó. Anh có thể giúp tôi một việc không? Giúp việc gì? Không bán nghệ, không bán thân đâu nhé, đi thôi. $500 đồng đấy, đúng 500 đồng đấy. Đến tay tôi rồi. Mẹ, tiền này mình phải giữ thật chặt. Sau này đốt cái gian phòng dồn nát kia đi, xây cái nhà gạch ngói khang trang, còn đòi xây nhà nữa à? Đứng lên còn chẳng vững mà cứ làm như mình giàu lắm. Chửi người mà không cần nói tục. Cái miệng của con đúng là lợi hại. Mẹ, con muốn mua một chiếc xe máy, loại mà thằng Vương Nhị ở trấn đang đi ấy, tiếng cô nổ vang nửa con phố, con đòi đi xe máy nữa à? Đến cái xe đạp còn chẳng đạp nổi mà đòi mua xe máy, chị dâu chỉ biết giữ tiền mà con bé đó liều mạng kiếm được. Mẹ nói xem con Lý Tiểu Mạch đó có phải bị lừa rồi không? 500 tệ mà bảo không cần là không cần luôn, tự coi mình là liệt nữ tiết hạnh à? Xì, mẹ không cần, nó dám nhận à? Loại đàn bà lăng loàn đó mà dám lấy tiền nhà họ Triệu chúng ta, xì, đúng là anh trai con bị cắm sừng rồi, cả xưởng này ai mà chẳng biết nó, sớm đã lên giường với thằng khác rồi, thảo nào lúc Đại Bưu còn sống chẳng muốn về nhà. Ăn mặc thế kia thì ai mà chịu nổi. Mẹ ơi, con đoán chắc nó đã tàng tựu với thằng họ Lộ kia lâu rồi, giờ này chắc hai đứa nó đang hu hi với nhau rồi cũng nên. Thế con định tính sao? Để bọn chúng tự đem sổ tiết kiệm trả lại. Thằng nhóc Văn Tài đó nổi tiếng là kẻ lưu manh. Mẹ muốn lợi dụng nó à? Nhà bọn chúng chẳng phải thích tiền nhất sao? Vậy thì cứ để nó cầm tiền đến bỏng tay. Tiền bán mạng của con trai mẹ đều phải rơi vào tay mẹ. Hì hì, Lý Văn Tài, mày đến làm gì? Nghe nói Triệu Đại Bưu chết rồi. Lúc sống nó nợ tao 200 tệ. Giờ nó chết rồi, số tiền này có phải nhà họ Triệu các người trả không? Đừng có ở đây mà nói nhảm, mẹ nó sao có thể nợ tiền mày được? Rõ ràng là mày nợ Đại Bưu, ai nợ chứ? Mày nói không tính, cho tao xem đây là cái gì? Cái này không thể nào, bớt nói nhảm đi. Đồ điên, con vừa chết đã tranh giành sổ tiết kiệm, chuyện này cả trấn ai mà không biết. Các người nợ tiền nhà tao, hôm nay nếu không trả tiền tao sẽ đến mỗi ngày. Mày có bị sao không đấy? Thằng chó Lý Văn Tài kia. Hay là trả quét cho nó đi. Nó đến quấy phá mỗi ngày, biết làm sao giờ, đó là tiền của chúng ta, mẹ nói xem phải làm sao. Nó đến quấy mỗi ngày thì con còn mặt mũi nào gặp người ta, đưa đây, cướp chậm thôi, khó khăn lắm mới gom được 500 tệ. Giờ nó lấy mất 200, thế thì khác gì cắt thịt con đâu. Đúng rồi, thím Vương. Nghe nói nhà thím gặp chuyện à? Có thằng lưu manh ngày nào cũng chặn cửa đòi tiền. Liên quan gì đến cô? Không liên quan đến tôi. Nhưng có người muốn mua lại sổ tiết kiệm nhà các người. Ai cơ? Một kẻ chuyên buôn phiếu à? Chuyên thu mua những loại sổ có tranh chấp. Sổ tiết kiệm 500 tệ, tiền mặt đưa 300. Các người cầm 300 tệ rồi chuyển nhà đi. Lý Văn Tài không tìm thấy các người thì chẳng phải xong chuyện sao? 300 tệ, mẹ, đó là gốc rễ nhà họ Triệu đấy. Chúng ta còn đi đâu được nữa, tùy mẹ thôi, dù sao ngày mai Lý Văn Tài cũng đến nữa, tính cách nó thế nào các người chẳng phải không biết, không đòi được tiền nó dỡ nhà các người cũng là chuyện thường. Ôi trời, con chẳng biết gì cả. Sổ tiết kiệm này nằm trong tay con mất ngủ cả đêm đây này. Chỉ sợ thằng Lý Văn Tài đến đập cửa, vậy thì bán cho kẻ thu mua phiếu kia đi, sao được, sổ 500 mà bán 300 à?
không bán thì làm sao? Thằng đó là kẻ lưu manh trong trấn, nó mà đến quấy mỗi ngày trong xưởng, trong thôn ai cũng biết chuyện xấu hổ này. Con biết giấu mặt vào đâu đây? Ngày mai bảo thằng tiểu nhân đó đến 350, thiếu một xu cũng không được, chốt. Người đến rồi. Nó chính là kẻ thu mua phiếu mà cô nói à? Đúng vậy Thính Vương, nó khởi nghiệp từ nghề thu mua phế liệu rồi chuyên thu mua các loại phiếu, người này đặc biệt thành thật. Nói bao nhiêu là đưa bấy nhiêu, sổ tiết kiệm này là hàng thật giá thật, 500 tệ, sổ hộ khẩu ở chỗ tôi, không có tôi gật đầu thì đừng hòng rút được tiền. Được thôi. Nếu ông rút được thì còn cần bán làm gì? 300 ít quá. Sáng còn 350 cơ mà, sao giờ lại đổi ý? Lý Văn Tài tối qua uống rượu. Nó đi đâu cũng nói muốn gây khó dễ cho nhà các người, sổ tiết kiệm nhà các người giờ là củ khoai nóng đấy. Không được thì 350, thôi được rồi. 300 thì 300, Đã bảo 350 mà giờ đưa 300, không được lật lọng. Này, câu nói của tôi cũng đáng giá 50 tệ đấy, Thím Triệu. Thím đã cãi nhau bao nhiêu lần ở cái trấn này rồi, chính thím cũng biết mà, lần nào chẳng kiếm được 10 đồng 8 đồng. Tôi tiết kiệm cho thím bao nhiêu nước bọt, thím tự tính đi, mẹ, đừng so đo với nó, dù sao cũng tống khứ được thằng cháu phá gia chi tử kia rồi. Tôi nhìn cái này thấy quen quen. Sổ tiết kiệm ở trấn phải chính chủ mới rút được chứ. Nó còn chẳng có hộ khẩu ở nhà. Sổ này ông rút được sao? Tôi nói là tôi rút à? Tôi mua là mua món nợ, lúc Triệu Đại Bưu còn sống. Trên bàn rượu đã nói rồi, 500 tệ này là để lại cho vợ và con nó dùng. Ôi trời, chuyện này cả trấn ai mà chẳng biết, các người thì hay, cướp tiền của người chết, còn đem sổ tiết kiệm của người ta đi bán. Ông nói xem nếu Lý Văn Tài biết chuyện này thì nó tìm các người. Hay là tìm tôi đây? Ông là... Hừ, đồ thỏ đế, Thím Vương, tôi không lừa thím đâu, nó muốn mua sổ tiết kiệm, tôi mới dẫn nó đến đây đấy chứ. Thím Triệu à, sổ tiết kiệm tôi lấy được rồi, hộ khẩu cũng chuyển đi rồi. Hôm qua thím cướp tiền của tôi, còn tát vào mặt tôi, hôm nay tôi trả lại cho thím như thế này cũng coi như là nể mặt thím rồi, nếu sau này thím còn dám. Người của phòng bảo vệ trong thành phố đâu, đang ở ngay trong ngõ kìa, Lý Văn Tài cũng ở đó. Sao, thím muốn cùng người phòng bảo vệ nói rõ chuyện sổ tiết kiệm à? Hay là cùng Lý Văn Tài nói chuyện 200 tệ kia? Được, đi, mau đi thôi. Lão bà họ Triệu lần này biết thế nào là bỏng miệng rồi. Tôi nói chiêu này của cậu đúng là thâm thật đấy, 10 tôn đầu to uống rượu mất 5 tệ. Rồi lại mời Lý Văn Tài diễn kịch ăn một bữa. Chi phí tổng cộng của cậu chỉ có 10 tệ. Sổ sách không tính như vậy đâu, sổ tiết kiệm cộng sổ hộ khẩu 500 tệ. Tôi dùng 300 tệ đã mua lại được rồi, còn kiếm được một cái mặt đen xỉ của nhà họ Triệu nữa chứ. Thế bước tiếp theo của cậu là mở tiệm à? Tôi muốn cho người trong trấn biết thế nào là đồ ăn ngon. Tuyết. Hai năm nay tôi không có nhiều tiền, không được. Sao tôi có thể lấy tiền của cậu được? Vay của cậu, viết giấy nợ, lãi suất 3 phần. Cậu nghĩ tôi cho không cậu à? Được, tôi cứ chờ ông chủ Lâm phát tài thôi. Dẫn tôi kiếm tiền đi nhé. Được, sau này tôi phát tài sẽ bảo kê cho cậu. Hì. Trong túi không có lấy một xu, đến đường lui cũng chẳng có. Năm đó vì chạy theo phương án có thể ăn đồ ăn ngoài suốt 1 tháng, không ngờ giờ phải tự tay làm mới được. Với tay nghề này của tôi, không tin là không kiếm được tiền. Cậu dậy sớm thế, có tâm sự nên không ngủ được. Cậu làm việc nhanh nhẹn thật đấy. Tôi đi đây, cái này nhìn là thấy thơm rồi. Cậu ở chỗ tôi đây này, tôi có thể chiếm được không ít lợi lộc. Ôi trời, lừa được tôi về nhà là cậu được hời rồi. Đúng, tôi được hưởng phúc lớn rồi. Tối về sớm nhé, tôi sẽ trổ tài cho cậu xem. Cậu còn biết nấu ăn à? Ý gì đây, cậu coi thường tôi à? Ôi trời, cậu mau đi làm đi. Hôn tôi một cái, tôi đi ngay. Phi. Nghĩ hay nhỉ, hai ta là quan hệ gì chứ? Cậu cứ chờ đấy cho tôi sớm muộn gì cũng. Đi đây, tạm biệt.
Thực ra Lộ Dã cũng khá tốt. Ai đây nhỉ? Chẳng phải là góa phụ nhà họ Triệu sao? Giờ không đi câu dẫn đàn ông nữa à? Chuyển sang bán cơm hộp rồi à? Sao thế? Lộ Dã không cần cô nữa thì theo tôi đi, đỡ phải ở đây bán cơm hộp. Bán cái gì chứ? Cơm hộp 3 hào một hộp. 3 hào? Cô làm bằng vàng à? Cơm của cô chắc còn không đứng đắn bằng người cô đâu. Ăn hay không tùy. Đừng chặn đường người khác ngửi mùi thơm. Cửa hàng Cung Tiêu bán 2 hào còn chế đắt, cô còn bán 3 hào. Ai mua chứ? Được, không mua, không sao. Nếm thử một miếng đi. Không ngon tôi đổ hết hộp này đi. Ha. Mẹ kiếp, thơm thật đấy. Thơm thế à? Cho tôi một hộp. Đưa đây, cho tôi nếm một miếng. Cái này là của tôi. Ôi trời, thơm thật đấy. Ôi trời đất ơi. Đầu bếp Lộ bận rộn cả ngày. Chỉ làm được một đĩa trứng xào, cơm hộp thừa cho cậu đấy. Hừ hừ. Tặng à? Không phải cố ý để dành cho tôi sao? Cậu nghĩ hay nhỉ? Tôi làm gì chứ? Có tiền không kiếm thì chắc chắn là đồ thừa rồi. Thế đầu bếp Lâm của chúng ta hôm nay kiếm được bao nhiêu tiền? Để đếm xem. Ây. Trời ơi. Không phải chứ, lợi hại vậy sao? Ông chủ Lâm rót rượu đi. Ai, rượu này hôi quá. Để ăn mừng ông chủ Lâm của chúng ta khai trương hồng phát, tôi đề nghị cuối tuần này chúng ta đi xem phim ở rạp. Đó là nơi nào? Có rạp chiếu phim, cửa hàng Cung Tiêu. Nhìn quần áo cậu rách nát thế kia kìa, mua cho cậu miếng vải, may cái mới, xong rồi tôi mua cho cậu ít đồ ăn vặt nhé. Nông trường Quốc Doanh. Nếu tôi có thể kiếm tiền ở đó, chẳng phải sẽ kiếm được nhiều hơn ở cổng xưởng sao? Này, cậu tìm gì thế? Ngẩn người ra rồi, nông trường Quốc Doanh chắc chắn người rất đông. Này, chúng ta phải đi xem thử, xem họ ăn gì, uống gì, thiếu gì. Không phải, tôi đưa cậu đi thư giãn một chút. Cậu nói xem cậu vừa thoát khỏi bể khổ sao? Cậu muốn làm nữ cường nhân à? Tự lực cánh sinh mới là việc phụ nữ nên làm. Ôi trời, nhưng thỉnh thoảng đi thư giãn một chút, tiện thể xem tình hình cũng khá tốt mà. Ngày mai chúng ta đi xem thử họ có bán đồ ăn không? Không được thì chúng ta bán. Sau đó, nếu họ có bán đồ ăn, thì xem họ đang bán gì. Nếu họ bán tốt, chúng ta còn có thể làm tốt hơn họ. Ôi trời, Lộ Dã, tôi thấy việc tôi bán cơm hộp cạnh xưởng không phải là kế sách lâu dài. Sao thế? Cậu phải giúp tôi xem thử chứ, xem công trường nào nhiều người. Tôi phải chạy đôn chạy đáo nhiều hơn để cái sạp này dựng lên được chứ. Được, tôi giúp cậu xem thử. Này, đợi chút, tôi nghĩ tôi muốn tích thêm tiền để mở một cái tiệm. Cậu mở tiệm, chúng ta mở đến tận Bắc Kinh. Còn phải mở đến tận Bắc Kinh nữa à? Sao cậu không tin tôi tin chứ, này. Muốn bán. Đừng vớt. Này. Cậu buông tôi ra, buông ra. Tôi không nỡ uống nhiều. Tôi không uống nhiều, Lộ Vân à. Cậu biết không, chỗ ngồi chỉ có 3 loại. Đầu óc phải linh hoạt, miệng lưỡi phải ngọt, da mặt phải dày. Cậu lợi hại thật, cậu khen tôi à. Tôi đi ngủ. Tôi dìu cậu lên giường ngủ ngon nhé. Tất nhiên rồi, Mát. Cậu đừng đi mà, người lạnh quá. Trên đường về không ăn.
Ôi trời, Đại trụ à, cậu đoán xem hôm nay tôi thấy ai ở cổng xưởng? Ai cơ? Lại là con Lý Tiểu Mạch đó à, dựng cái sạp bán cơm hộp rồi. Cái sạp bán cơm đó à? Bẩn thỉu, hầm trong nồi, còn đen xì xì nữa, ai mà thèm mua chứ? Chắc là mấy tên công nhân nghèo thôi, theo tôi thấy, nó chỉ là lỗ vốn kiếm lời thôi, không đắc ý được mấy ngày đâu. Thôi thôi, kệ nó đi, xì. Này, đây là tôm tít chính gốc Bàn Cẩm đấy, tôi đặc biệt mua cho cô đấy, thơm lắm. Mau nếm thử đi, ôi trời. Sao thế? Cô không sao chứ? Cô nói thật cho tôi biết có phải cô mang thai rồi không? Cô nói bậy gì thế? Những gì Lý Tiểu Mạch nói có phải là thật không? Cô muốn cắm sừng tôi à? Anh đừng nghe cô ta nói nhảm, cô ta cố ý làm nhục nhà chúng ta thôi. Cái bụng cô sao thế? Ôi trời, đại trụ, anh nghe em nói này. Đứa bé này chính là của anh mà. Mẹ kiếp, tôi nửa năm không về rồi, cô xếp hàng kiểu gì thế? Ôi trời, chú à, anh quên lần trước em đến tỉnh thành tìm anh à? 2 ngày đó, chính là mấy lần đó. Nếu anh không tin em thì em chết cho anh xem. Cô cứ chờ đấy, chuyện này chưa xong đâu. Đẹp không? Sao cậu cứ như trẻ con thế, giữ được tâm hồn trẻ thơ mới mãi mãi trẻ trung. Bụng mặn quá không muốn ăn, cậu nôn à? Ngon, thích ăn. Cậu cho thì tôi thích ăn bao nhiêu cũng được. Cậu nhìn người đông chưa? Đông hơn 2 lần trước nhiều. Này, cậu nhìn chỗ đó xem. Mỗi lần đến giờ cơm là phải xếp hàng dài. Món khoai tây hầm cá tím nhà họ tôi ăn 2 hôm trước rồi, vị chuẩn lắm. Còn cái tiệm đó nữa, mỗi lần nồi ốc đậu nhà họ mở nắp là lập tức bị tranh mua sạch. Giờ người ta có điều kiện rồi, dám ăn dám tiêu. Thế nào, con phố này của chúng ta náo nhiệt không kém đâu. Cậu có thấy thiếu cái gì không? Người cũng có, nhà hàng cũng có, sạp hàng cũng có, chẳng thiếu gì, chỉ là 3 món cũ dích đó. Công nhân thì mãi mãi chỉ ăn cải thảo hầm khoai tây, trẻ con thì chẳng có bánh ngọt tươi mà ăn. Năm 1983 thiếu nhất không phải là vật chất, mà là những món ăn có tình người. Những món ăn có tình người. Ôi trời, món ăn ở nhà hàng quốc doanh đúng là thơm thật. Này, sau này, không phải là nhà giàu nữa. Ăn gì mua gì. Vèo vèo, chắc chắn rồi. Mẹ ơi, lát nữa đi rạp chiếu phim Ngân Hà xem phim võ thuật, chúng ta phải mua vé. Được thôi, dù sao bây giờ chúng ta không thiếu mấy hào đó. Ôi chao, tôi tưởng là ai chứ. Ăn mặc trông cũng ra dáng phết nhỉ. Váy cũng mặc vào rồi à? Con trai tôi mới chết được mấy ngày mà đã không chịu nổi rồi à? Thím Triệu, thím không thể nói như vậy được. Tôi nói đấy. Mọi người đến phân xử giúp tôi với con trai tôi Triệu Đại Biêu chết chưa được bao lâu. Người đàn bà này, cô ta không ở nhà, thủ tiết mà lại đi lang nhăng với đàn ông bên ngoài. Thím Triệu, đông người thế này, thím có thể giữ chút thể diện không? Cô ở đây ngủ với cả đống đàn ông rồi mà còn dám nói chuyện thể diện với tôi. Ôi thím Triệu, có chuyện gì thì nói cho đàng hoàng. Cô nói bậy bạ gì thế? Lộ Giá, cậu có ý gì? Muốn đánh nhau à? Tôi bảo nói chuyện cho đàng hoàng. Cậu nhìn thằng Lộ Dã này xem. Lúc con trai tôi Triệu Đại Biêu còn sống, cậu là anh em tốt của nó đấy. Đại Biêu vừa đi, cậu đã bám lấy con dâu tôi rồi. Đây là việc con người làm à? Chẳng phải sao, tôi thấy dấu hiệu không ổn rồi. Cứ làm như cậu thông minh lắm ấy, cậu lại thấy dấu hiệu không ổn rồi à? Sao không thấy cái quốc không ổn đi? Tôi nói ai thì người đó tự biết. Đại Biêu mới đi được mấy ngày, 2 người đã cùng nhau đi dạo phố rồi, có chuyện gì hay không còn cần tôi nói nữa à? Phục vụ, tôi nói cho cô biết, cô bớt lo chuyện bao đồng đi. Đây là việc nhà họ Triệu chúng tôi. Ôi chao, Triệu Tiểu Biêu, sao thế? Lúc anh trai cậu còn sống cậu còn chẳng dám ho hay câu nào. Anh trai cậu chết rồi cậu mới lộ mặt ra à? Mẹ kiếp. Mọi người mau lại xem này. Lộ Ra ơi, nó bắt nạt mẹ con góa phụ chúng tôi. Trời ơi, con dâu tôi giờ biết đánh người rồi, đau quá. Tôi đứng đây thật là lãng phí thời gian. Cậu nói gì? Đồ sói mắt trắng, cậu từng bước vào cửa nhà tôi mà không biết nói chuyện với tôi à? Cậu còn biết mình là bậc bề trên à? Thím làm loạn thế này, ngày mai hàng xóm láng giềng đều biết hết, ra mà không kính. Đồ già khốn nạn, cậu nói cậu là cái thứ gì chứ? Cậu đang nói chuyện với ba tôi đấy à? Các người đừng có tay chân táy máy đấy. Ôi trời, mẹ kiếp đồ không có lương tâm này. Mày đã khắc chết con trai tao rồi, tôi bị bắt nạt rồi, tiền bà không phải đang muốn ép chết tôi sao? Sống lại rồi. Mẹ kiếp, đừng nói nữa. Tôi không sao thật mà. Chúng ta đừng đến bệnh viện nữa. Được, tôi nhớ rồi, đừng làm tôi sợ, đi thôi. Rốt cuộc là ai chứ? Đừng đi, tôi đây.
Không được. Tôi không cố ý. Mẹ kiếp mày mù à, vợ tao, mau nói đi, vợ chảy máu rồi. Nó nói chuyện gì thế, hôm nay vợ tôi mà có chuyện gì các người một đứa cũng không chạy thoát đâu, đừng lề mề, mau đưa đi, tôi lên xe đây. Bạn bè giúp một tay đưa đi nào. Không đi được, đi tới đi lui. Nhà đó không phải chỉ quen hai người thôi sao? Giả vờ làm nhân vật lớn gì chứ, sao, cậu đỏ mắt à? Đi đi, qua đó với nó đi, tôi nói một câu cậu cãi 10 câu. Có bản lĩnh thì cậu cũng sống cho ra dáng người đi, cái loại như nó ấy. Suốt ngày giả vờ làm cáo già, ai mà thèm chứ? Cậu nói chuyện này có thể đổ lên đầu chúng ta không? Đổ cái gì mà đổ, người đó là thằng nhóc đó. Liên quan gì đến nhà chúng ta, dù sao thì cũng không đổ lên đầu chúng ta được. Giờ nhìn xem Lý Tiểu Mạch tính sao. Được, đi thôi, tan thôi, nhưng cái gì mà nhìn. Tôi nói cho các người biết, vợ tôi mà có chuyện gì, hai vợ chồng các người đừng để tôi gặp lại. Xin lỗi, tôi sai rồi. Nhưng lúc này cậu không nên tức giận chứ, cậu mau cứu người đi, đại trụ à, giờ nói những cái này có ích gì chứ, đợi người ra rồi hãy nói. Cãi nhau cái gì? Đây là bệnh viện không biết à, muốn cãi thì ra ngoài mà cãi. Ôi trời, không có chuyện gì đâu, đừng căng thẳng. Bác sĩ Triệu, ông xem bụng tôi, đang xem đây này. Đừng nói chuyện, nghe bác sĩ đi. Tôi nghe nói có sản phụ sẽ sinh non. Ông có biết xem tháng mang thai không? Ý gì đây, ông không tin tôi à? Tôi là chuyên gia đấy nhé. Thế có thể sửa báo cáo kiểm tra không? Rốt cuộc cậu muốn nói gì? Đi kiểm tra trước đi, đừng nghĩ lung tung. Ngày nào cũng thế này. Đừng cãi nhau nữa. Này, hiện tại thì vợ cậu không có dấu hiệu sảy thai. Thế thì tốt, nhưng mà cô ấy cũng không mang thai. Sao lại không mang thai? Không mang thai. Kết quả kiểm tra ở đây này, không phải thai nghén, không có thai, thật sự không có thai. Thế bụng tôi sao lại thế này? Cái này thì cần kiểm tra thêm. Hiện tại thấy trong ổ bụng có vật thể, nhưng tuyệt đối không phải là thai nhi. Thế mà trước đó cô nói bậy bạ, nói vợ tôi mang thai. Giờ mọi người đều tưởng tôi bị cắm sừng. Đồ đàn bà chết tiệt, khác chết chồng mình chưa đủ, còn đến hại nhà chúng tôi à? Này, cậu nói những lời này làm gì chứ? Tôi nói đàng hoàng, đừng động tay động chân. Xin lỗi Vương đại trụ, chuyện này là tôi sai, nhưng tôi không cố ý. Tôi cũng là bị người khác xúi giục thôi, hơn nữa chuyện chị dâu có bầu, tôi cũng nghe người ta nói thôi, là tôi lỡ lời rồi. Nhưng trách nhiệm tôi phải gánh thì tôi gánh, được chưa? Gánh, anh lấy gì mà gánh, anh đừng có ồn ào nữa. Tôi nói cho anh biết này, cái bệnh của chị dâu anh ấy, cái bệnh đó còn nghiêm trọng hơn cả có bầu à? Trong bụng cô ấy có một khối u, không nói rõ được là cái thứ gì, chắc chắn không phải là thai nhi rồi. Theo tôi quan sát thì có lẽ là u nang buồng trứng hoặc cái gì khác. Vì vậy, tôi khuyên nên đến bệnh viện lớn ở tỉnh kiểm tra. Cái gì, nghiêm trọng không? Cái này khó nói lắm. Nếu là lành tính thì cắt một nhát là xong, còn nếu là ác tính thì thế thì phiền phức rồi. Nếu là ác tính thì thế thì phiền toái lắm đấy. Anh xem gần đây buồn nôn, bụng to lên, kinh nguyệt không đều. Đều là do cái thứ này gây ra cả. Đi chữa thì tốn bao nhiêu tiền đây? Ôi chao, kiểm tra cộng với điều trị, ít nhất cũng phải 500-600 đấy. Đây là tôi còn chưa tính cho anh đấy, còn tiền nằm viện với tiền xe cộ nữa. Ôi mẹ ơi, người mới người cũ. Chú ơi, số tiền này chú cứ cầm lấy. Cứu người quan trọng hơn. Ê, không phải nói là đưa hết tiền trong sổ tiết kiệm cho tôi rồi sao? Tiền riêng đấy. Cô gả qua đây mới tính là tiền riêng chút này. Lộ ra à? Thôi, đừng lề mề nữa, tiền cứu người này tôi nhất định sẽ đi làm trả lại cho anh. À, không sao, cứu chị dâu cậu trước đi, chuyện tiền nong sau này hãy nói nhé. Ôi, chị Tiểu Mạch, hôm nay có thịt kho tàu không? Vẫn như cũ, 3 hào một suất. Trong nồi đất này là gì thế? Người thấy thơm phết nhỉ? Thịt kho mới, mua một suất cơm hộp, tặng kèm một phần thịt kho đấy. Không lấy tiền đâu, chị nếm thử đi, thấy ngon rồi hãy mua. Cũng thơm đấy. Cho tôi một suất đi, tôi mang về cho vợ tôi nếm thử, được không? Không được đâu. Ôi chào, chị dâu, buôn bán được đấy nhỉ? Để tôi nếm thử xem đồ kho của cô ngon đến mức nào.
Ôi chào ôi chào. Anh rể, ăn cơm có vấn đề rồi. Tôi không đau. Ôi, được rồi, thịt của cô có độc, trong cơm cho cái thứ gì vào thế hả? Tôi mới ăn một miếng mà đã buồn nôn rồi. Tôi vừa ăn một miếng có sao đâu, hay là chưa phản ứng kịp nhỉ? Bụng tôi đau như dao cắt đây này. Mẹ kiếp, thế thì tôi không ăn nữa. Triệu Thục Phân, Triệu Tiểu Bi, hai người nếu không muốn ăn thì có thể đặt xuống. Diễn vở gì đấy? Ai diễn chứ? Cơm của cô mà làm người ta ăn ra bệnh, cô gánh nổi trách nhiệm này không? Anh đau bụng phải không? À, đúng, đau chết đi được. Thế lúc nãy ăn sao anh không nói? Chị dâu anh vừa cứng họng, anh mới bảo đau, tại tôi chưa phản ứng kịp à? Anh ăn miếng thịt này cũng phải mất 10 giây nhỉ? Anh nuốt xuống cũng phải mất 4-5 giây nhỉ? Chưa phản ứng kịp à? Phản xạ của anh chậm thế. Các người cười cái gì? Nếu thật sự xảy ra chuyện gì, một người trong các người cũng không chạy thoát đâu. Nào, các người nhìn xem, lại đây, đây chính là thứ ngoài cửa sổ. Anh Lý không có tâm trạng đâu. Chị dâu, chị đừng có được đằng chân lân đằng đầu, chị còn muốn bán hàng nữa không? Tôi nói cho chị biết, Lâm Tiểu Mạch ở cổng chợ không phải người ngoài như cô muốn bán là bán đâu. Cô cũng không nghe ngóng xem, trên con phố này ai mà không. Hello, sứ giả bảo vệ hoa đến rồi. Không muốn làm gì cả. Này, làm gì đấy, nhìn kìa, đánh người à? Tôi ồn ào cái gì? Ồn ào cái gì chứ? Tôi tưởng ai, chẳng phải Triệu Tiểu Bưu sao? Sao, lại muốn gây chuyện ở đây à? Chú Lưu, cháu không gây chuyện. Thử câu này xem, cháu ăn một miếng là đau bụng ngay, thôi đi. Để tôi nếm thử, tôi là quản lý nhà ăn của bộ phận hậu cần. Đám người này đều ăn cơm hộp của cô, ăn hỏng rồi thì ai cũng không bảo vệ được cô đâu. Cơm không có vấn đề gì cả. Thức ăn cũng không có vấn đề gì, thử nếm thịt kho xem. Vị thịt kho này lạ lắm, chúng ta chưa từng ăn, chỉ có vấn đề thôi. Sao rồi, có vấn đề không? Tôi đã bảo mà, tôi nói có vấn đề à? Thế cái biểu cảm lúc nãy của chú, tôi lúc đó đang suy nghĩ chuyện thôi. Đồ kho này của cô khi nào bắt đầu bán? Tôi muốn đặt một lô để bán trong nhà ăn, mỗi ngày cô mang đến 50 suất trước đi, tôi thử nghiệm trước đã. Chú Lưu, cái đó, cháu mới mở sạp thôi. Sản lượng không đủ, chuyện sản lượng cô tự nghĩ cách. Tôi chỉ hỏi cô có làm được không? Cầu xin đấy. Ngày mai bắt đầu, mỗi trưa mang 50 suất đến nhà ăn hậu cần, 3 hào rưỡi một suất, còn đắt hơn 5 xu so với bán ở đây đấy, Sừng sẽ thanh toán cho cô. Được rồi, giải tán đi, giải tán đi. Ôi chao, làm ầm ĩ thế này. Người nào đó còn thực sự gọi là chị chủ Lâm, đừng nói bậy. Coi như cô may mắn đấy, sao cô lại đi rồi? Bụng cô không đau à? Lúc nãy chẳng phải bảo đau như dao cắt sao? Vợ à, đừng làm loạn nữa. Mọi người phân xử giúp tôi với. Tôi, Nam Yến, đã ăn cơm nhà cô ta, bạn tôi gọi tôi. Bây giờ cô ta nhét cho bộ phận hậu cần 2 miếng, lừa người ta qua chuyện rồi các người liền tin à? Cô nói thế là có ý gì? Tôi có ý gì trong lòng cô tự hiểu. Cô là người quản lý nhà ăn, cô đặt hàng của cô ta, trong này có mờ ám gì cô tự biết. Chu Thục Phân, tôi nể mặt đại bưu nên mới không tính toán với cô còn nói năng kiểu đó nữa, chúng ta cứ đến xưởng mà phân xử đi. Ai sợ ai chứ, dù sao bụng chúng tôi đau là thật. Triệu Tiểu Bưu, anh nói anh đau bụng. Ê, đúng vậy, thế anh muốn đến trạm y tế không? Hay là muốn tiếp tục ở đây, ý gì đây? Nếu anh đau bụng, tôi sẽ đưa anh đến trạm y tế, phí kiểm tra, phí thuốc men tôi trả. Nhưng mà, nếu không kiểm tra ra vấn đề gì, anh phải nói với mọi người, hôm nay anh chính là rảnh rỗi gây chuyện, bây giờ tôi đỡ nhiều rồi, tôi vừa nãy có lẽ đi vội quá nên sai sót. Tại sao tôi vào lại nói cô thế này? Bạn cùng bà Lâm. Giải tán đi, chị chủ Lâm, ngày mai 50 suất, đừng quên còn thịt kho thừa không? Được, cảm ơn nhé. Ngày mai ăn cơm có xoay sở kịp không? Sao, anh không tin em à? Chủ yếu là... À, anh tin em. Đến kịch bản đen, kiếm lời 60 đồng. Chi phí 40. Cô nàng mê tiền đang đếm tiền à? Tôi yêu tiền, tiền yêu tôi. Tiền từ 4 phương 8 hướng đổ về. Hôm nay tôi phát lương. Đi ngang qua trung tâm thương mại, không biết cô có thích không? Nghĩ đến lúc tôi ở năm 2026, lương của tôi không dám nghĩ đến việc mua vàng đâu. Kiểu dáng này có hơi quê mùa, nhưng đây là vàng thật đấy. À đúng rồi. Còn cái này nữa. Cô nói xem ngày nào cũng rửa tay thái rau, tay này nhăn nheo hết rồi à? Anh có âm mưu, anh chắc chắn có âm mưu. Có phải tôi làm sai cái gì rồi không? Không phải, cô có lương tâm không đấy? Tôi đột nhiên đối xử tốt với cô à? Tôi ngày nào cũng chân thành móc tim móc phổi đối với cô, tôi có mục đích gì cô còn không biết à? À đúng. Là cô thực sự có thể hiểu lầm.
Sao không vào nhà? Bên ngoài mát, trong nhà ngột ngạt. Ôi chao, bên ngoài ngột ngạt, trong nhà mát. Lộ Ra à, làm gì đấy? Anh nói xem trong xưởng nhiều người đặt thịt kho của em thế. Có phải chứng tỏ khẩu vị của em họ rất công nhận không? Rồi sao nữa? Em đang nghĩ, hay là mở một cửa tiệm đi. Anh nói xem sạp nhỏ này dù tốt đến đâu, nó cũng là ngoài trời mà. Mùa hè thì nắng, mùa đông thì lạnh. Gió thổi mưa rơi em đều không thể ra sạp được. Hơn nữa người đông. Sạp của em nhỏ, không xoay người nổi. Nhiều khách quen chính vì lý do này mà đi mất. Hôm nay ít nhất có 5-6 khách quen. Họ chê xếp hàng lâu quá. Sau này không đến nữa. Thế em định đi đâu? Hôm nay em tình cờ đi ngang qua phố Đông. Em thấy một cửa tiệm khá được. Vị trí địa lý của nó cũng tốt. Cách xưởng cũng gần. Đi bộ chỉ mất 7-8 phút. Hơn nữa, hàng xóm láng giềng người đông. Chúng ta có thể sống mà không cần dựa vào người trong xưởng. Em hỏi qua một câu, tiền thuê cũng không đắt lắm. Em hỏi xong hết rồi mới nói với anh không phải, em chỉ tình cờ đi ngang qua, tiện miệng hỏi thôi. Thịt kho của em anh ăn qua rồi, vị được. Nhà người khác không có đúng không? Được. Em làm gì? Anh đều ủng hộ em, hừm. Cũng được nhỉ. Ôi chao, bộ quần áo này nhìn là biết đắt tiền rồi, em không dùng đến. Không phải. Sao lại không dùng đến? Ngày mai em khai trương cửa tiệm, em không thể mặc tạp dề đi đón khách được. Ánh mắt của anh cũng quá là dai dẳng quá. Em không thích, trả lại đi. Không thích thì thôi. Vứt đi cũng được. Ôi chao, tên này. Suýt chút nữa không nhận ra luôn. Bình thường thấy cô ấy mặc tạp dề, không ngờ ăn mặc thế này trông như ngôi sao điện ảnh vậy. Cái váy này mua ở đâu mà đẹp thế? Nhìn chồng người ta mua cho kìa, ghen tị không nổi đâu, có gì ghê gớm đâu chứ, chẳng phải chỉ là một cái váy rách thôi sao, cứ như chưa từng mặc váy bao giờ vậy, chính là cái váy này mặc trên người em mới đẹp. Em mới là tiên nữ nhỏ của anh, em không thích làm tiên nữ gì cả, nhưng cái kiểu đó kìa, cái đuôi vểnh lên tận trời rồi. Ôi chao, sinh nhật vui vẻ nhé. Cái này quá được, cái này cũng vậy. Cô lại không phải giống cô à? Em chỉ nói cái váy này của em đẹp thôi, lúc đó ai còn bảo không mặc nữa. Đến đây, chị chủ Lâm. Cái biển hiệu này em tự treo đi được. Chúc mừng khai trương, các người chơi vui vẻ nhé, xong rồi. Khai trương đại cát nhé. Nói vài câu đi, chị chủ Lâm nói vài câu đi, cảm ơn các bậc cha chú anh chị đã đến hôm nay, còn cả các anh chị em trong xưởng nữa. Chúng ta không làm mấy cái hình thức đâu, hôm nay chỉ cần vào tiệm là tặng đĩa thịt kho thập cẩm. Một đĩa ăn cho đã, mọi người sau này thường xuyên ghé nhé, coi như nể mặt Lâm tiểu mạch tôi được không? Cô nhanh, tôi đến đây. Tôi sắp bị cái kiểu đắc ý này làm cho. Kiểu đó không dùng được mấy ngày đâu. Cô phải đóng cửa tiệm thôi. Được rồi, đừng kích động, mở thôi, chỉ là mở một tiệm thịt kho thôi mà. Làm như đại lễ khai quốc vậy. Không thấy xấu hổ à? Này, anh nói xem có vài người đấy bay sạp ở cổng xưởng còn chưa đủ, cứ phải mở tiệm, tiệm là dễ mở thế à? Đền bù chết cô ta, chẳng phải vậy sao? Ngày nào đó đóng cửa tiệm thì, thế thì buồn cười lắm đấy. Đúng, Triệu Thục Phân. Nếu cô đến để chúc mừng, tôi sẽ cắt cho cô một đĩa coi như tôi mời cô. Nếu cô đến để gây chuyện, chỗ tôi nhỏ không chứa nổi vị đại Phật như cô. Cô nói ai gây chuyện, nhưng kìa, còn sợ người ta nói à? Không phải, cô không nghe hiểu tiếng người à? Tôi nói kẻ gây chuyện thì ra cửa rẽ phải. Tôi là người tính khí không tốt đâu, cô đừng có rảnh rỗi gây chuyện. À, vợ à, thôi đi, hôm nay đừng có làm ầm ĩ ở đó, đi thôi, ngay cô khóc cầu xin tôi. Được thôi. Hôm nay cứng rắn một lần đấy à? Em lúc nào cũng rất cứng rắn mà. Đi thôi, bận rộn đi thôi, đi. Hôm nay mệt không? Không mệt à? Ngày đầu tiên em khai trương, khách ngồi chật kín cả tiệm. Em vui còn không kịp nữa là. À, đúng rồi, lúc đó em thấy phía sau xếp hàng mấy bàn. Ngày mai có thể chuẩn bị thêm nguyên liệu, đúng, hôm nay em mới kho có 2 nồi. Chưa đến tối đã bán sạch sành xanh. Lộ Ra,
Anh nói xem cuộc sống của chúng ta bây giờ có phải ngày càng tốt hơn không? Em thấy sao? Em ấy à, trước đây cứ xoay quanh lãnh đạo. 1 tháng nhận lương cũng chẳng dư được bao nhiêu tiền. Nhưng bây giờ khác rồi. Bây giờ em tự mở tiệm rồi. Tự kiếm tiền. Mệt thì có mệt một chút, nhưng trong lòng em thấy yên tâm. Đúng vậy. Sau này ấy à, sẽ ngày càng tốt hơn. Anh cũng thấy vậy. Tiểu Mạch à, hai chúng ta khi nào đi đăng ký kết hôn? Em nghĩ hay lắm, xem biểu hiện của em đã. Này. Tiểu Mạch của anh cảm thấy biểu hiện của anh rất tốt rồi. Em nhìn tiệm của chúng ta xem, hôm nay nhiều người như vậy, còn toàn là đàn ông. Em chỉ nói anh không tự tin thôi. Ly Tiểu Mạch, sao thế? Là anh. Anh ăn nói vụng về. Anh không biết nói những lời ngọt ngào gì đâu. Nhưng anh đối với em tuyệt đối chân thành. Anh không chỉ muốn cùng em mở tiệm, anh làm gì cũng muốn ở bên cạnh em. Được thôi. Có thể cho anh một cơ hội không? Ôi chao, cảm ơn. Anh Dã, tối muộn thế này hai người là chúng tôi. Tôi hiểu, tôi đi ngay đây. Chị dâu, ngày mai để dành cho tôi một phần nhé. Cậu lầm bầm cái gì đấy hả? Thằng bé này thật không hiểu chuyện. Mặt em sao lại đỏ thế này? Mặt đỏ đâu có đâu. Không có à, đi bộ thôi. Phải, hơi nóng một chút. Này, em đợi anh với. Ngon thật. Anh cũng ăn đi. Sao rồi, hôm nay ăn thế nào chị chủ Lâm? Tiệm này của em mở tốt lắm, anh đi một vòng, ăn đến 5 suất rồi, chỉ là cơm nhà ăn không muốn ăn nữa thôi. Ôi chao, lại đây, ăn thêm chút nữa. Nhiều lắm rồi, 6 tiếng đồng hồ. Không sao, sao thế? Không, anh thấy không ổn lắm. Có phải không ổn không? Nhìn anh nói kìa. Không thể nào. Thịt này là em mới mua hôm nay. Nước sốt này cũng là hôm nay mới kho xong mà. Thế thì nhanh lên, đưa mọi người đến bệnh viện đi. Này, em nhìn xem đó là ai? Yo, đây chẳng phải chị chủ Lâm sao? Thịt kho của cô lợi hại thật đấy. Làm cho mấy chục người trong xưởng của chúng tôi nằm liệt giường hết rồi. Đến bệnh viện làm gì thế nhỉ? Chẳng lẽ không thể là đến kiểm tra à? Tôi nói chị chủ Lâm, cô là người làm ăn, không thể chỉ chăm kiếm tiền, không màng đến mạng sống. Cái này mà làm chết người, cô gánh nổi trách nhiệm không? Không bằng không chứng. Mẹ kiếp, bớt nói bậy bạ đi. Thế nào, dám làm không dám nhận à? Mẹ kiếp. Cô bớt thế nào? Mấy bệnh nhân được đưa đến đâu rồi? Hiện tại thì đều đã thoát khỏi nguy hiểm đến tính mạng rồi. Bệnh nhân có triệu chứng nặng nhất ấy, tôi đã sắp xếp cho cậu ấy rửa ruột rồi. Bây giờ các chỉ số cơ thể đều đang hồi phục. Triệu chứng chính là mất nước do tiêu chảy. Bây giờ không có vấn đề gì lớn đâu, yên tâm đi. Cảm ơn bác sĩ Triệu. Lâm Tiểu Mạch à, họ đều là triệu chứng do ngộ độc thực phẩm. Tôi lấy mẫu hỏi qua một chút, đều nói là chưa ăn thịt kho nhà cô. Bác sĩ Triệu, thịt kho đó là sáng nay em mới nhập về. Hơn nữa gia vị kho là em tự phối, mỗi nồi em đều tự nếm qua. Tôi muốn kết tội cô. Tôi muốn nói với cô cái gì, một khi kết quả kiểm tra ra rồi, thật sự là thịt kho nhà cô có vấn đề. Thế thì không phải một mình tôi nói là xong đâu. Đến lúc đó trạm vệ sinh dịch tễ chắc chắn sẽ cử người đến kiểm tra. Vì vậy các người, chuẩn bị tâm lý đi nhé. Lộ ra, anh nói xem có phải thật sự là vấn đề của em không? Thịt kho em tự làm có vấn đề gì không? Em tự mình không biết à? Đúng thật là, thịt là sáng nay em mới mua. Do là tối qua em đã rửa sạch rồi, nước kho cũng là em tự ninh. Mỗi lần em đều nếm 3 lần một lần, sao có thể có vấn đề được chứ? Đúng vậy, thế chẳng phải xong rồi sao? Nhưng khách hàng đúng là vì thức ăn của em mà đổ bệnh mà. Vì vậy, chúng ta đợi báo cáo xét nghiệm ra rồi nói tiếp. Đừng tự dọa mình. Anh cảm thấy chuyện này có chút kỳ lạ. Ngày mai anh lại đến bệnh viện. Được, anh đi cùng em. Không cần, không sao, em tự đi. Em nhất định phải làm rõ chuyện này. Không thể cứ thế mà cho qua được. Lý Học Tử. Anh làm gì đấy? Tiểu Mạch đâu? Làm tôi giật cả mình.
còn có thể làm gì nữa? Lật thịt ăn. Thịt kho nhà cô thơm quá, tôi đứng xa đã ngửi thấy rồi, tôi thèm ăn. Không có tiền nên muốn lén lút nếm một miếng. Ăn trộm thịt à? Đúng, chính là ăn trộm thịt. Tiểu Mạch, cô đại nhân đại lượng, đừng chấp nhặt với một kẻ què như tôi. Cô mắng tôi 2 câu, đánh tôi 2 cái cũng được, hi hi. Ăn trộm thịt. Thịt kho nhà tôi không có ai ăn. Thế là phải tránh xa. Anh còn đích thân qua đây ăn trộm thịt. Tôi đây không hiểu chuyện mà. Tôi là kẻ thô kệch, ngửi thấy mùi thơm là muốn ăn. Tôi không hiểu chuyện. Thế anh lật cái gì đấy? Không lật, tôi không lật cái gì cả. Anh không tin thì xem túi tôi, đều trống không. Anh nhìn xem, trống không mà. Lâm Tiểu Mạch, cô nếu còn không tin thì tự qua đây mà lục. Bên cạnh có đồn cảnh sát, đi. Nói với công an, đúng, đồn cảnh sát ăn trộm thì cũng là ăn trộm. Anh ăn trộm đồ, tôi đưa anh đến đồn cảnh sát, hợp tình hợp lý mà. Đi, đến chỗ công an, đi, không cần thiết. Tiểu Mạch, tôi chỉ ăn miếng thịt thôi. Ăn miếng thịt mà anh lật cái gì đấy? Có phải anh thêm thuốc sổ vào thịt kho của tôi không? Tôi không chạm vào, tôi không bỏ cái gì cả. Ôi mẹ ơi, may mà tôi chạy nhanh. Con bé này thực sự làm tôi bị đưa đến đồn cảnh sát. Ôi chao ôi. Lão Lý à, chạy cái gì đấy? Không chạy cái gì cả, thế anh đi đâu đấy? Tôi chỉ muốn đi vệ sinh thôi. Nhà vệ sinh cũng không phải hướng này. Này, anh nhét cái gì vào túi bên cạnh đấy? Tôi không nhét gì cả, anh nhìn nhầm rồi. Tôi rõ ràng nhìn thấy anh nhét đồ vào túi mà. Đó là tôi nhặt được, đúng là một tên thẩm nhị nhỏ. Lão Lý, hai chúng ta quen nhau không phải một hai, không muốn làm khó anh. Chuyện này nhất định phải nói cho rõ ràng. Tôi chỉ là thèm thịt kho nhà các người thơm quá. Khắp xưởng đều là mùi thơm. Mẹ tôi liệt giường mấy năm nay ở nhà, anh nhìn tôi quét dọn 1 tháng được mấy đồng lương. Tôi chỉ muốn lén lút lấy 2 miếng về cho mẹ tôi nếm thử. Mẹ anh à, mẹ anh chẳng phải 3 năm trước mất rồi sao? À, không phải mẹ đó, là mẹ vợ tôi. Anh là gã độc thân 30 năm nay, anh lấy đâu ra mẹ vợ chứ? Lão Lý, tôi hỏi anh lần cuối, rốt cuộc anh đi làm gì? Không nói phải không? Á, này, đứt rồi, chưa dùng sức đâu. À, nói thật tôi cũng sợ. Tôi nói, đừng có mà. Là chủ nhiệm Trần nói đấy. Thực ra tôi chỉ đi giúp thôi. Chúng ta tìm bộ hậu cần. Chủ nhiệm Tiền bảo tôi bỏ đồ vào thịt kho của cô. Để người ta đi ngoài tí thôi, tôi không biết nghiêm trọng thế này. Bao xì, thuốc sổ thôi, đúng là thuốc sổ thật mà. Tôi thực sự không biết, anh Lý ơi, tạm tin, lấy đồ trong túi ra đây. Tôi nói thuốc sổ sao cô không tin? Phải kiểm tra mới biết có phải thuốc sổ không. Chủ nhiệm Tiền bận lắm, Tiểu Bưu có chuyện gì? Chủ nhiệm Tiền, không có gì quý, tự nhà mình trồng, ông nếm thử. Có chuyện thì nói. Đừng có giả tạo, chủ nhiệm Tiền. Hôm nay tôi với Thục Phân đến, là báo cáo tình hình, rất quan trọng. Chuyện gì? Là Lâm Tiểu Mạch ấy, cái tiệm thịt kho của cô ta, ông nghe nói chưa? Thịt kho của cô ta có vấn đề, mấy người ăn xong bị hỏng, nôn mửa tiêu chảy, nghe nói rồi. Công an đang điều tra mà. Đúng, đang điều tra, nhưng chủ nhiệm Tiền nghĩ xem, cô ta còn giao hàng cho nhà máy mình, lỡ một ngày làm công nhân nhà máy ăn hỏng, thì chuyện lớn đấy. Lời cô nói cũng đúng. An toàn thực phẩm không phải chuyện nhỏ. Nhà máy mình mấy trăm nhân viên, nếu ngộ độc tập thể, trách nhiệm này ai chịu nổi? Đúng thế, cho nên, chủ nhiệm Tiền, ông có nên phản ánh với nhà máy không? Để họ đến tiệm kiểm tra vệ sinh, nguyên liệu, tất cả đều phải kiểm tra. Các cô phản ánh tình hình này rất quan trọng. Tôi sẽ báo cáo với nhà máy, sẽ tìm cơ quan liên quan điều tra. Cần kiểm thì kiểm, cần đóng thì đóng, đúng, tuyệt đối không thể đùa với sức khỏe công nhân. Đúng. Chủ nhiệm Tiền, tôi với Thục Phân, hai đứa quét dọn nhà máy cũng gần 3 năm rồi, luôn chăm chỉ, chưa từng xin nghỉ. Tết nhất cũng trực. Ông xem có thể điều chỉnh cho hai đứa không? Dù làm tổ trưởng quét dọn cũng được. Chủ nhiệm Tiền, ông yên tâm, hai đứa nhất định làm tốt, tuyệt đối không làm ông mất mặt. Tiểu Bưu à, biểu hiện của hai vợ chồng tôi có số. Thế này nhé. Chuyện này tôi ghi lại trước. Đợi tôi xử lý xong chuyện của Lâm Tiểu Mạch, tôi sẽ đến phòng nhân sự nói giúp. Cảm ơn chủ nhiệm Tiền, cảm ơn chủ nhiệm Tiền. Chủ nhiệm Tiền yên tâm, sau này có gì ông cứ sai bảo. Thôi được rồi,
Cảm ơn nhé. À mà, vừa nãy các cô nói tình hình đó. Có chi tiết nào thêm không? Càng nhiều càng tốt. Vì tôi phải báo cáo với nhà máy. Tôi cần căn cứ. À, đúng rồi chủ nhiệm Tiền. Cái băng ghi âm của phòng bảo vệ, ông biết không? Biết, sao thế? Thằng đó chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Tôi tận mắt thấy nó bắt nạt Lý Que Di trong hẻm. Vặn tay Lý Que Di ra sau lưng, còn ấn người ta xuống đất. Ôi, đau đến nỗi Lý Que Di kêu oai oái. Tôi cũng thấy rồi, cái thế đó như tra khảo tội phạm ấy. Lý Que Di chỉ là người quét dọn hiền lành, làm gì nên tội lớn, Lộ Dã dựa gì mà động thủ. Chủ nhiệm Tiền, ông nói loại người này dẫn phòng bảo vệ có hợp không? An toàn nhà máy giao cho hắn được à? Các cô nói Lộ Dã tra khảo Lý Que Di. Đúng, tra một hồi lâu. Lúc Lý Que Di ra khỏi hẻm, cả người run rẩy. Trời ơi, mặt trắng bệch. Phòng bảo vệ quả thực không nên lạm quyền. Chuyện này, tôi sẽ phản ánh lên trên, thế này nhé. Hai vợ chồng về trước đi. Cuộc nói chuyện hôm nay không được để ai biết. Chủ nhiệm Tiền, ông yên tâm, hai vợ chồng tôi kín miệng lắm. Đúng, không nên nói thì không nói một chữ. Chủ nhiệm Tiền, tôi đi trước nhé. Chủ nhiệm Tiền, ông bận. Lý Que Di, chắc nó không nói linh tinh về tôi chứ? Không được. Tôi phải ra tay trước. Bệnh viện nói 2 ngày có kết quả mà. Đã qua bao nhiêu ngày rồi, đợi thêm đi, đừng vội. Tôi không vội được à? Chỉ cần là thuốc sổ thì tốt, lỡ thêm thứ gì khác. Nhưng mọi việc phải có bằng chứng. Lý Que Di chẳng khai hết rồi sao? Lỡ nó đổi lời thì sao? Nó thấy chủ nhiệm Tiền thì sợ. Nó tự nói ra, biết làm sao, anh ta dám à? Đây không phải chuyện dám hay không đâu. Chủ nhiệm Tiền ở nhà mấy bao năm rồi. Trên dưới đều là người của ông ta. Lý Que Di chỉ là người quét dọn. Nó đắc tội chủ nhiệm Tiền, còn về làm việc được à? Tôi không sợ đắc tội chủ nhiệm Tiền. Cậu biết không, tôi sợ bằng chứng trong tay chưa đủ mạnh. Rồi không chứng minh được, lại bị hắn cán ngược. Đến lúc đó chủ nhiệm Tiền vô sự. Tiệm chúng ta đóng cửa thì sao? Chú Lưu, mời ngồi. Hôm nay Tiểu Mạch đến nói chuyện. Lãnh đạo nhà máy bảo tôi thông báo. Trước khi điều tra rõ vụ an toàn thực phẩm tiệm Lâm Tiểu Mạch, nhà máy tạm ngừng hợp tác với cô. Không phải, chú Lưu. Thịt kho của tôi có vấn đề không? Báo cáo kiểm tra chưa ra mà. Tôi biết, đây là quyết định của nhà máy. Chủ nhiệm Tiền phòng hậu cần tự đề xuất học. Ông ta nói bên ngoài đồn cô làm người ta ăn hỏng. Mấy trăm nhân viên nhà máy lỡ có vấn đề ai chịu? Chú Lưu, báo cáo xét nghiệm sắp ra rồi. Lộ Dã, đừng nói với tôi chỉ là người chạy việc. Chủ nhiệm Tiền nói rõ rồi, trước khi điều tra rõ, các cô không được bán hàng trước cổng nhà máy. Nếu thực sự có vấn đề, không chỉ mất việc buôn bán, chuyện này còn phải báo cáo lên. Đây là đơn hàng tháng này bị hủy hết. Tiểu Mạch, cô nên biết. Đều ở đây à? Trước đây không phải xếp hàng mua thịt kho sao? Triệu Tiểu Bưu, mọi việc phải có bằng chứng, mày đừng có nói bậy. Ôi trời ơi! Đội trưởng Lộ, oai phết nhỉ? Tôi chỉ là công nhân bình thường, không phạm pháp. Đừng lấy giọng tra khảo tội phạm với tôi. Này, Lộ Dã, tôi nói cho anh biết, vợ tôi Thục Phân bây giờ khác rồi. Khác gì? Chỉ là tổ trưởng nhỏ, quản vài người vệ sinh. Khác chứ? Tổ trưởng quét dọn. Anh cũng là tổ trưởng à? Trời ơi, có người mở tiệm tưởng mình ghê lắm. Thực ra đồ ăn làm người ta vào viện. Tiệm sắp không giữ nổi. Người ta vẫn phải thực tế. Tôi tuy chỉ là tổ trưởng quét dọn, nhưng là công nhân chính thức nhà máy. Bát cơm sắt, không như người năm nay mở tiệm. Mai đóng cửa, bấp bênh. Đúng, quan trọng nhất. Suốt ngày làm mấy thứ linh tinh có ích gì. Nhìn anh bây giờ còn thua cả Lý Que Di. Này! Lão Mạch à, Lý Que Di bây giờ khác rồi. Chủ nhiệm Tiền đặc cách. Không chỉ tăng lương, còn nói sắp xếp chỗ tốt. Chủ nhiệm Tiền tăng lương cho Lý Que Di. Sao? Đương nhiên vì Lý Que Di làm việc chăm chỉ. Chủ nhiệm Tiền khen nó, tôi cũng phục con Lý Que Di. Tuy chân không tốt, nhưng làm việc thực tế. Chủ nhiệm Tiền các cô biết mà, quý nhất người thực tế. Tiểu Mạch à, theo tôi, nên đóng tiệm sớm. Vào nhà máy làm đi. Vào tổ vệ sinh của tôi bảo kê. Suy nghĩ kỹ đi nhé. Chủ nhiệm Tiền tăng lương cho Lý Que Di. Chẳng phải để bịt miệng nó sao? Chờ đi, báo cáo kiểm tra ra.
tôi không tha cho ai. Đến rồi sao rồi? Có kết quả chưa? Có rồi. Cô tự xem đi. Thuốc sổ, muối công nghiệp, Nixit gấp mấy chục lần. Mẫu thịt kho các cô gửi đấy, tôi làm 3 lần, kết quả đều vậy. Cái này nếu ăn nhiều, thì ngộ độc cấp tính. Nếu cấp cứu không kịp, thì người ta chết. Còn gói bột đó, chính là hỗn hợp thuốc sổ và muối công nghiệp. Trong thịt kho của các cô, bỏ chính cái này. Lý Quê Di, nó sống chán rồi. Chủ nhiệm Tiền gan to thật. Hắn bỏ mấy thứ này vào đồ ăn. Rốt cuộc hắn muốn gì? Ai đấy? Dám xông vào văn phòng tôi. Ồ, Tiểu Mạch, Lộ Dã. Vào đây, ngồi đi. Chủ nhiệm Tiền, báo cáo kiểm tra ra rồi. Trong thịt kho của tôi có thuốc sổ và muối công nghiệp. Hôm Lý Quê Di bị lục soát, gói bột đó chính là thuốc sổ và muối công nghiệp. Cô nói với tôi mấy cái này, không phải nên đi công an sao? Lý Quê Di nói là ông bảo nó làm. Con chối à, Lâm Tiểu Mạch, tôi nói cô biết đừng có vu oan ở đây. Vậy ông nói là ai? Một người quét dọn. Trước đây ăn trộm trong nhà máy, bị tôi bắt quả tang, luôn hận tôi, lời loại người này nói. Hừ, tin được sao? Đã không tin được. Thế sao 2 hôm trước ông tăng lương cho nó làm việc chăm chỉ. Nhà máy khuyến khích người tiên tiến không được à? Chủ nhiệm Tiền, một người tiên tiến từng ăn trộm. Ông tự phê duyệt. Lâm Tiểu Mạch, cô mở tiệm. Định làm giữ với tôi à? Cô tin tôi cho tiệm cô đóng cửa không? Chủ nhiệm Tiền, tiệm tôi đã đóng rồi. Không phải ông bảo nhà máy hủy đơn sao? Tôi sợ gì? Tôi chẳng sợ gì hết. Tôi có bằng chứng. Ông muốn tôi đi tìm người trong nhà máy, hay trực tiếp đến công an? Cô thích sao thì làm, tôi không làm. Cô đi đâu tố tôi đi cùng. Cô cứ mạnh miệng đi. Có ngày cô hối hận, chờ xem gọi ai. Bảo Lâm Tiểu Mạch, tôi có người, cô đi tố đi. Xem có hiệu quả không. Em về nhà chờ anh trước, chuyện tiếp theo anh tự xử lý. Chủ nhiệm Tiền nói, chỉ cần tôi im miệng. Sau này mỗi tháng thêm 30 đồng. 30 đồng đấy. Này, đội trưởng Lộ, Lý Quê Di à? Cậu tưởng chủ nhiệm Tiền bảo kê cậu mãi à? Cậu tự xem đi, người ta tiêu tiền rõ ràng. Tôi không biết. Tôi thực sự không biết. Đội trưởng Lộ, ông ta nói là thuốc sổ, chỉ làm vài người đi ngoài. Sao lại có muối công nghiệp? Cái quái gì thế này? Cái này ăn nhiều chết người đấy. Ồ, giờ cậu biết rồi, tự chọn đi. Cậu muốn ngồi tù cùng hắn, hay chọn nói ra sự thật? Tôi nói ra, ông ta cũng không tha cho tôi. Anh Ly. Thế này, anh làm chuyện này, bên giám đốc tôi sẽ xin khoan hồng. Với lại làm người phải có lương tâm. Nói đi, anh muốn tôi làm gì? Chủ nhiệm Tiền, chúng tôi là công an thành phố, có người tố anh đầu độc gây nguy hiểm an toàn công cộng, mời anh hợp tác về điều tra. Đồng chí công an, các anh nhầm rồi. Tôi đầu độc, ha? Tôi đầu độc gì? Anh không cần giải thích. Về với chúng tôi rồi nói. Ừ, được. Là nó, chính nó bỏ đồ vào thịt kho. Tôi cũng sau mới biết. Anh đừng nói nữa, anh trước đây ăn trộm trong nhà máy bị tôi bắt. Anh hận tôi. Đây là trả thù. Còn Lộ Dã, Lâm Tiểu Mạch, là các người cho Lý Quê Di tiền để hại tôi. Vu oan cho tôi, có phải không? Anh về với công an điều tra chẳng biết sao. Trời ơi, đồng chí công an, các anh không thể vu oan cho người tốt. Lâm Tiểu Mạch mở cái tiệm rách, buôn bán không tốt, họ nghĩ ra chiêu này hại tôi. Hắn muốn lấy tiền nhà máy về hưu. Mỗi lời anh nói bây giờ sẽ là chứng cứ trước tòa. Về thôi. Này, cái gì thế? Các người chờ đấy, tôi sẽ chứng minh các người hại tôi. Là các người hại tôi, vậy anh chứng minh đi, tiền này ở đâu ra, sổ sách này ghi tiền gì? Chủ nhiệm, sự việc đến nước này. Anh khai đi. Đồng chí công an nói, thành khẩn được khoan hồng, chống đối bị nghiêm, anh càng ầm ĩ càng to chuyện.
Tôi nói được chưa? Tôi không nghĩ hại người. Tôi đâu dám hại người. Anh không nghĩ hại người. Thuốc sổ và muối công nghiệp là thứ chết người. Lâm Tiểu Mạch, là cô ép tôi. Là cô, nói rõ ra, anh trai cô thảm. Mở cái tiệm rách trước cổng. Lão Lưu lấy hàng từ cô cho nhà ăn. Đúng không? Trước đây đồ nhà ăn đều qua kênh của tôi. 1 cân thịt tôi hút 2 hào, 1 cân 3, tôi hút tiền hoa hồng 1 tháng, bằng 3 tháng lương của tôi. Cô thì hay, thịt nhà cô vừa ngon vừa rẻ. Lão Lưu ấy lấy hàng từ cô, nhà máy tiết kiệm, đồ nhà ăn rẻ, nhưng tôi thì sao? Không kiếm được đồng nào. Tôi không muốn hại người. Tôi chỉ muốn thịt kho của cô xảy ra chuyện. Nhà máy không lấy hàng từ cô. Lão Lưu cắt nguồn cung của cô. Lại phải dùng hàng của tôi. Tiền hoa hồng của tôi chẳng quay lại sao? Thế nên ông bảo Lý Que Di bỏ thuốc vào thịt kho của tôi. Tôi chỉ nghĩ bỏ chút thuốc sổ. Chỉ làm người ta đi ngoài. Còn muối công nghiệp nó rẻ. Thịt kho ra để được thêm vài ngày. Tôi làm vậy. Cái này nó có độc. Xì, chủ nhiệm tiền. Anh làm hậu cần, muối công nghiệp. Là thực phẩm hay không, anh không biết à? Tôi chỉ muốn giữ tiền hoa hồng của tôi. Tôi làm việc trong thành phố 20 năm. Chỉ dựa vào tiền hoa hồng này nuôi gia đình. Các người biết không, ở hậu cần, ai không lấy hoa hồng? Sao chỉ bắt tôi? Tôi chỉ muốn lấy lại thứ của anh tôi. Tôi có sai không? Anh không sai. Anh nghĩ mình không sai. Mới là đáng sợ nhất. Sao, nó mở lại tiệm à? Nhìn cái vẻ đắc ý, ghê thật. Đi, tiệm chúng tôi mở lại. Thịt kho giảm nửa giá, mai mọi người đến nếm thử, mai đến nếm thử nhé. Tiểu Mạch, đơn hàng kỳ này như cũ. 50 cân thịt kho, mỗi tuần 2 lần. Giá quảng cáo không tăng, như trước. Thế mới đúng. Hì hì. Đếm tiền à? Nói xem bao nhiêu. 138 đồng 6 hào một ngày. Thế à? Ồ, cậu giàu rồi. Trời ơi, mới đến đâu đâu. Tôi nghĩ kỹ rồi. Tôi phải giữ vững tiệm này. Phải làm lớn tiếng tăm. Rồi tôi mở thêm một tiệm nữa. Lúc đó không chỉ thịt kho. Tôi bán móng giò, khuỷu tay, xúc xích. Sao, cậu định mở nhà máy à? Mở nhà máy thì sao? Tôi nói cậu biết không quá 3 năm, Lâm Gia Đỗ sẽ nổi khắp thành. Lúc đó, đúng rồi, cậu đi lấy sổ sách giúp tôi tính sổ. Tôi tên Lâm Vãn, từ thế kỷ 21 năm 2026 xuyên về năm 1983. Ở đây, tôi gặp một anh chàng độc thân hay chiếm lợi của góa phụ. Anh ta tên Lộ Dã, anh ta cho tôi vốn khởi nghiệp, bỗng thấy có một tiệm nhỏ cũng tốt. Ít nhất hơn làm trâu ngựa. Hôm nay ở đó cắt thịt giúp tôi, hình như cuộc sống ở đây cũng không tệ. Chỉ cơ. Thực ra tôi có chuyện muốn nói với em. Chúng ta quen nhau lâu rồi. Gần đây cũng xảy ra nhiều chuyện. Anh thích em. Em làm bạn gái anh nhé. Nhưng anh trong nhà máy tiếng xấu, em không quan tâm. Em chỉ muốn ở bên người em thích. Lần đầu anh thấy em, anh đã thích em rồi. Sớm thế cơ à? Ở buổi giao lưu ấy, còn sớm hơn thế. Sớm hơn thế nữa. Tiểu Mạch, em thích anh, cưới anh nhé.
Lộ Dã. Anh biết, chúng ta đã trải qua nhiều chuyện. Nhưng anh không biết là biết ơn hay thích em. Em bảo anh là đồ lưu manh, nói thích hay cảm giác. Ba, không phải, là thích. Anh có vợ rồi. Đúng, nhìn ống kính này. Được rồi, 3, 2, 1, Chết mất. Sao em lại đến? Anh gọi mà. Cho anh bất ngờ, là đám cưới. Hôm nay chúng ta không đến à, với lại anh cũng không gọi em. Đồng hồ em tặng ba. Bố còn đeo, sao không cho em đến? Nhanh lên, đâu rồi, em nằm dưới đất à? Hay a hay hay ơi ơi. Đưa tiền đây, tất cả về nữ hoàng. Được. Vậy anh cố gắng làm tốt nhà máy, để cuộc sống chúng ta ngày càng tốt. Cái gì thế? Mở nhà máy rồi à? Ừ thì,